Okay, and thanks for watching, huh? And Sid Diamond đăng ký, những nhấn like, những like, chia sẻ và share. Chào cả nhà nha, chúc vui khỏe. Mình có nhà anh chung nha. Chúng ta đang ở Cape Beach Tree Bay. Sunset rồi các bạn ơi. Các bạn, phía bên này cũng rất là đẹp nha các bạn. Đây là lần đầu tiên mình đi qua phía bên tay phải của Manly, cảnh cũng rất là good. Đẹp quá các bạn ơi. Beautiful. Oh, coi cục đá, thấy có rock kìa. Oh. Wow. Đây là cái lỗi gì đây? Wow. Cái này là design của một cái người nghệ sĩ nào đó. Cảnh rất là lạ. Cảnh gì lạ quá ta. Sang nha các bạn. Đường đằng kia đẹp quá. Đây nhìn thấy rất là sướng ha, người rất là hạnh phúc, rất là may mắn ha, được ở đây. Ở đây sang trọng quá ha. Cây khu nhà giàu á. Million đò, million á, million e. Rồi cái cầu thang lên cũng sang nữa. À, trái gì đây, lấy thấy kìa, bây giờ fruit kìa. Coi cái rễ nè, cái root nè các bạn, coi cái root kìa. Ừ, thiệt là bự luôn. Cái trái nó rất là lạ nha. Swim pool nè. Mà chị kia đứa cầu sĩ tẩm tẩm tẩm. Tại vì ha, đi rock nè ha. Trên cái rock này là cả mấy cái building rất là sang trọng, mắc tiền, giàu. Đây có voi rồi. Đẹp quá. Một cái khu thiên đàng. Thiên đàng hạnh phúc. Sống ở Úc trên 30 năm rồi mà chưa có biết cái nơi này nó đẹp tới như vậy. Rồi, sunset rồi. Quá ngầu, quá dữ. Mắt kiến này mình mua gần cả mười mấy năm rồi á, hôm nay mới lấy ra xài. Đây là cái gì đây?
ghê á. Không, những cái vùng này đẹp ghê á. Các bạn thấy không, Úc Châu á, nhiều cảnh đẹp đó, tuyệt vời luôn á. A real healing energy for that. Yes. Nước trong lắm các bạn ơi. Quá. Tới chương trình selfie sống ảo tự sướng rất là đẹp nha các bạn, hạnh phúc quá. Thiên đàng hạnh phúc. Yeah, đẹp quá. Lúc này cũng đẹp chụp hình sống ảo nha các bạn, vui rồi mình đi về nhà ha. Ok, thanks for watching. Hẹn gặp lại sau nha. Chúc vui khỏe nha. Ngày mai đi chơi tiếp nữa. Muốn đi đâu? Nhắn tin tới mình nha. And đây mình sẽ review cho các bạn nhiều cảnh tuyệt vời của Úc Châu, Australia. Oh, cheers. Thanks for watching and being my movie star. Have fun. Cheers. City light. Sydney về đêm.